Ngày 5 tháng 6 năm 2025, một tin tức làm chấn động cộng đồng Liên minh huyền thoại toàn cầu đã được truyền tải. Luka Perkovic, một trong những huyền thoại vĩ đại nhất mà phương Tây từng sản sinh, chính thức tuyên bố giải nghệ ở tuổi 26. Thông báo được đưa ra qua một video dài 6 phút đầy cảm xúc trên nền tảng X, khép lại một chương sự nghiệp huy hoàng kéo dài hơn một thập kỷ, nơi Perk đã chinh phục vô số đỉnh cao và để lại những dấu ấn không thể phai mờ. Quyết định dừng chân ở tuổi 26, một độ tuổi mà Perk tự nhận là nghe có vẻ điên rồ, nhưng đó là eSports, không chỉ là lời chia tay của một tuyển thủ mà còn là sự kết thúc của một kỷ nguyên đối với Liên minh phương Tây. Giữa muôn vàn danh hiệu và những khoảnh khắc lịch sử, có một sợi dây tình cảm đặc biệt, một biệt danh trìu mến mà cộng đồng người hâm mộ Việt Nam dành cho Perk, người Việt Nam xa xứ. Danh xưng này vừa thân thương lại vừa có chút gì đó nghịch lý, đặt ra một câu hỏi lớn xuyên suốt sự nghiệp của anh. Làm thế nào mà một ngôi sao người Croatia, một tượng đài LEC lại có thể chiếm một vị trí đặc biệt đến như vậy trong trái tim những người hâm mộ Việt Nam, để họ coi anh là một người con xa quê với cái tên đậm chất Việt Nam, Nguyễn Văn Phước. Câu chuyện về Perkovic không chỉ gói gọn trong những nốt thăng trầm sự nghiệp mà còn phát họa nên một bức tranh toàn cảnh đầy màu sắc của eSports. Và trong bức họa đó, Perk dẫu không phải là một nhân vật tỏa sáng nhất, nhưng chính là cái tên để lại những ấn tượng khó phai nhất. Hành trình của Luka Perkovic bắt đầu vào năm 2014, khi ngôi sao 16 tuổi chính thức bước chân vào đấu trường chuyên nghiệp. Những năm đầu sự nghiệp, Perk debut trong màu áo của GSI Gaming, tham dự DreamHack Summer 2014. Năm 2015, anh gia nhập Gamers2, thi đấu tại EUCS Spring Qualifier và sau đó là EUCS Summer Season, nơi đội tuyển của anh cán đích ở vị trí thứ 3. Dù chỉ gắn bó một thời gian ngắn, sau đó với màu áo của Millennium, Perk cũng kịp gặt hái thành công với ngôi vị Á quân tại Gamers Assembly 2015. Đây là những viên gạch đầu tiên mà dụ kỹ năng và tích lũy kinh nghiệm quý báu trước khi Perk vụt sáng thành một ngôi sao. Tháng 10 năm 2015, Gamers2 chính thức đổi tên thành G2 và đó cũng là cột mốc khởi nguyên cho một đế chế eSports tại Tây Âu. Mùa giải 2016, G2 với Perk ở vị trí đường giữa đã có một màn ra mắt EU LCS không thể ấn tượng hơn. Họ ngay lập tức giành chức vô địch mùa xuân 2016, giành vé giữa MSI và tiếp tục thống trị với chức vô địch mùa hè, cùng lần đầu tiên góp mặt ở chung kết thế giới. Bản thân Perkovic cũng được vinh danh là tân binh xuất sắc nhất mùa xuân 2016. Do vậy, thái độ thi đấu cợt nhã, hời hợt dẫn đến kết quả thảm bại, cộng thêm ấn tượng ban đầu không mấy tốt đẹp mà G2 phải đón nhận từ cộng đồng Liên minh phương Tây khi đánh bại tượng đài Fnatic, đã khiến Perk và các đồng đội sớm trở thành cây gai trong mắt một bộ phận đông đảo cổ động viên quốc tế. Giai đoạn 27-28, G2 dưới sự dẫn dắt của Perk tiếp tục khẳng định vị thế thống trị tuyệt đối tại châu Âu. Họ giành cả hai chức vô địch EU LCS mùa xuân và hè 27, hoàn tất chuỗi 4 lần liên tiếp đăng quang quốc nội. Việc lọt vào trận chung kết MSI 27 dù thất bại trước SKT T1 cũng là một tín hiệu sớm cho thấy tiềm năng quốc tế của họ. Mùa giải 2018, dù không còn giữ được thành tích toàn thắng tại giải quốc nội, song đó lại là một năm bản lề cho sự vươn tầm quốc tế của G2. Với đỉnh cao là việc vào đến bán kết World 2018 sau chiến thắng trước RNG. Chính trong giai đoạn này, Perkovic đã trở thành gương mặt đại diện, là biểu tượng của G2. Perk không chỉ là một tuyển thủ ngôi sao, anh là đội trưởng, là hạt nhân mà G2 được xây dựng xung quanh. Cá tính mạnh mẽ, tự tin, đôi khi có phần ngạo nghễ và những phát ngôn bất hủ như cần phải hai người đi đường giữa mới ngăn được tôi, hay midlaner châu Âu giỏi hơn châu Á, đã trở thành một phần không thể tách rời trong hình ảnh những chàng trai hư đầy cuốn hút của G2. Trước khi G2 đón nhận bản hợp đồng siêu bom tấn Caps, dư luận và truyền thông đều mặc định một chân lý rằng Perk chính là G2, G2 chính là Perk. Một bản tóm tắt ngắn gọn và đầy đủ minh chứng vai trò định hình bản sắc cho đội tuyển mà Perk mang lại. Bản sắc đặc trưng của G2 với lối chơi táo bạo, chủ động và thường xuyên phá cách được hun đúc chính từ khả năng lãnh đạo và phong cách thi đấu của Perkovic. Việc ngôi sao người Croatia sẵn sàng chấp nhận rủi ro, phô diễn kỹ năng cá nhân thường thừa cùng vai trò đầu tàu đã biến G2 thành một tập thể thi đấu với sự tự tin và phong thái độc đáo. Sự thống trị của họ ở đấu trường quốc nội không chỉ đến từ vượt trội về kỹ năng mà còn từ một văn hóa đội tuyển không biết sợ hãi. Vai trò của Perk và việc đội tuyển được xây dựng xung quanh anh cho thấy Perk là người đóng vai trò then chốt trong việc nuôi dưỡng môi trường này. Phong thái trên sân khấu và lối chơi áp đảo ở đường giữa của anh không chỉ là những đặc điểm cá nhân mà đã trở thành một phần bản sắc tập thể của đội.
yếu tố quan trọng dẫn đến thành công và sức hút với người hâm mộ. Việc Perth sẵn sàng nhường lại vị trí đường giữa cho Cavs, cái tên duy nhất mà anh thừa nhận là trên trình bản thân, sắc riêng trong giới phương Tây, càng khiến sự ưu ái và niềm cảm mến mà người hâm mộ dành cho Perth trở nên không giới hạn. Đó là câu chuyện của năm 2019, cột mốc đánh dấu bước ngoặt lịch sử trong sự nghiệp của Perth và G2. Sự có mặt của Rasmus Winter đến từ Fnatic đã dẫn đến một quyết định táo bạo. Perth, một trong những người đi đường giữa hàng đầu châu Âu, chấp nhận chuyển sang xạ thủ. Động thái này được thúc đẩy bởi khát vọng xây dựng một đội hình mạnh nhất có thể cho châu Âu, một giải ngân hà của Liên minh phương Tây. Nó cho thấy sự hy sinh và tinh thần đồng đội đáng kinh ngạc của Perth. Bản thân anh cũng chia sẻ rằng mình muốn thay đổi vai trò nhiều hơn là chỉ để nhường chỗ. Sự linh hoạt này trở thành vũ khí tối thượng của G2 trong năm 2019, một nước cờ mà CEO của đội, Oslot, đã nhận định là thay đổi toàn bộ thế cục cuộc chơi. Với Perth ở vị trí xạ thủ, G2 đã đòi lại vị thế thống trị LEC từ tay đại kình địch Fnatic, giành cả hai chức vô địch xuân và hè. Nhưng đỉnh cao phải là MSI 2019, giải đấu mang một ý nghĩa đặc biệt khi các trận đấu vào play-in và vòng bảng được tổ chức tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Hành trình đầy mê hoặc của G2 bao gồm thành tích 2-0 ở vòng bảng trước SKT T1 và 3-2 cũng trước chính đối thủ này ở bán kết, đã hoàn toàn chinh phục khán giả phương Đông, bao gồm cả những cổ động viên đến từ Trung Quốc và Hàn Quốc. Họ khép lại giải đấu bằng chiến thắng hủy diệt 3-0 trước Team Liquid của Bắc Mỹ trong trận chung kết, trận BO5 quốc tế nhanh nhất lịch sử liên minh tính đến thời điểm đó. Chức vô địch MSI 2019 là danh hiệu quốc tế lớn đầu tiên của châu Âu kể từ Worlds mùa 1. Hình ảnh Perth nâng cao chiếc cúp MSI đã trở thành một biểu tượng tự hào của người hâm mộ phương Tây. Năm thăng hoa của G2 tiếp tục tại World 2019. Họ vượt qua vòng bảng đầy thử thách và thể hiện bản lĩnh ở vòng loại trực tiếp. Những chiến thắng trước The World Gaming ở tứ kết và một loạt huyền thoại khác với tỷ số 3-1 trước SKT T1 ở bán kết, đưa họ trở thành đội tuyển phương Tây tiếp theo sau Fnatic lọt vào trận đấu cuối cùng. Mặc dù thất bại 0-3 trước FunPlus Phoenix và bỏ lỡ cơ hội trở thành đội tuyển liên minh huyền thoại đầu tiên hoàn tất của Grand Slam, nhưng việc lọt vào đến trận chung kết của World dẫu sao cũng đã là một thành tựu phi thường đối với một đội tuyển phương Tây, khép lại một năm 2019 đáng nhớ của G2. Nổi tiếng là một clutch player, tuyển thủ của những trận cầu lớn, người luôn biết cách tỏa sáng trong những thời khắc quyết định. Pekovic đã thăng hoa rực rỡ trong những ván năm sinh tử, tiêu biểu có thể kể đến màn tỏa sáng trong các cuộc đối đầu với RNG tại World 2018, SKT tại MSI 2019 và World 2019, Fnatic trong các trận chung kết LEC. Trong một kỷ nguyên mà các đội tuyển phương Đông, đặc biệt là Hàn Quốc và Trung Quốc, thường áp đảo hoàn toàn những ngôi sao phương Tây, Perth là một trong số ít những ngọn hải đăng của châu Âu và Bắc Mỹ có thể liên tục thách thức và đánh bại những đối thủ mạnh nhất thế giới, bao gồm cả những huyền thoại như Faker hay Uzi. Chiếc vô địch MSI 2019 và nhiều lần chiến thắng trước SKT T1 là những minh chứng rõ ràng nhất cho khả năng nâng tầm liên minh phương Tây của anh tại đấu trường quốc tế. Sau đỉnh cao của G2, Perth bắt đầu một chương mới đầy thử thách. Năm 2021, anh bất ngờ chuyển đến Bắc Mỹ gia nhập Cloud9. Anh ngay lập tức chứng tỏ giá trị khi dẫn dắt Cloud9 giành chức vô địch LCS Mid-Season Showdown 2021. Bên cạnh đó, gốc công giúp cho May 9 góp mặt tại các kỳ MSI và World cùng năm. Tuy nhiên, nửa sau năm 2021 được cho là không được như kỳ vọng. Chính Perth sau này cũng chia sẻ về những bất đồng trong cách tiếp cận trận đấu của đội. Những gì tôi thấy và muốn làm không giống với đội của tôi, và điều đó khiến nội tâm tôi trở nên đầy mâu thuẫn. Dù tôi đã cố gắng che giấu và tự lừa dối bản thân rằng mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi, nhưng đó vẫn chỉ là một lời nói dối. Điều này cho thấy những thách thức về động lực nội bộ và sự khó khăn trong việc dung hòa phong cách chơi giữa Perth và các đồng đội Bắc Mỹ, một trong những khu vực nổi tiếng với sự thiếu động lực và thích dưỡng già. Chia tay Cloud9, Pekovic quay lại châu Âu, gia nhập Vitality vào giai đoạn 2022-2023 trong một dự án đầy tham vọng về giấc mơ xây dựng một giải ngân hà mới. Dù sở hữu dàn sao, Vitality là chật vật trong việc đạt được thành công như mong đợi và họ không giành được một danh hiệu lớn nào. Họ trải qua một giải mùa đông 2023 ấn tượng ở vòng bảng, nhưng lại thi đấu không tốt ở vòng loại trực tiếp, với thành tích tốt nhất là vị trí thứ 3 mùa xuân. Và không giống như G2 hay Fnatic, giới đầu tư của Vitality cũng không đủ kiên nhẫn, hay thậm chí phũ phàng mà nói, thì họ chẳng hề có một tầm nhìn dài hạn. Và dĩ nhiên, giấc mơ đầy tham vọng của họ cũng sớm sụp đổ, như một lâu đài cát tráng lệ nhưng rất mong manh. Rời Vitality, Perth lần lượt kinh qua những đội tuyển kém tên tuổi hơn như Heretics hay The Ruly Shark trước khi chính thức giải nghệ vào đầu tháng 6 vừa qua. Quyết định đã được đưa ra xuất phát từ những lý do cá nhân sâu sắc, quan trọng nhất là việc Perth sắp trở thành một người cha. 6 tháng nữa sẽ đánh dấu 10 năm tôi thi đấu, và đó cũng là một chương mới đặc biệt đối với tôi, vì tôi sẽ được làm cha. Bên cạnh đó,
Pearce cũng thẳng thắn nói về gánh nặng tinh thần và thể chất và tất cả những điều tồi tệ đi kèm với căng thẳng từ việc thi đấu mà anh không muốn phải đối mặt nữa. Ngọn lửa cạnh tranh và niềm vui trong thi đấu dường như cũng đang nguội lạnh. Vụ cảm xúc đã manh nha từ một thông báo nghỉ ngơi trước đó. Pearce khẳng định mình không còn cảm thấy động lực thi đấu dưới những điều kiện áp lực cao như vậy nữa. Với một ngôi sao, 41 tuổi mới là đỉnh cao của đời người, và việc Pearce chia tay đấu trường chuyên nghiệp ở tuổi 26 về mặt lý thuyết quả là một quyết định khiến cho nhiều người tiếc nuối. Dẫu vậy, đối với những ai yêu mến và dõi theo chặng đường cũng như sự nghiệp của Nguyễn Văn Phước, hẳn họ hoàn toàn đồng cảm với quyết định này. Pekovic rời khỏi Seminole Reef với một trái tim đã nguội lạnh, một ngọn lửa tranh đấu đã không còn bùng cháy dữ dội như những năm tháng đôi mươi. Nhưng như vậy cũng là đủ. Di sản mà anh để lại là hình ảnh về một ngôi sao eSports kiện toàn, tài năng, với tấm gương của sự nỗ lực và vươn lên không ngừng. Bên cạnh một mặt khác, đó là gã hề giỏi làm những trò bông đùa và luôn mang tới một nguồn năng lượng tích cực ở mọi nơi anh xuất hiện. Lời chia tay của Pekovic như một dư vị ngọt ngào, đan xen giữa sự tiếc nuối, một huyền thoại lùi sâu về sau ánh đèn sân khấu, nhưng là để đón nhận một niềm vui lớn lao khác trong cuộc sống thường ngày. Dấu ấn mà anh để lại trong Liên minh huyền thoại là không thể phủ nhận, không chỉ ở phương Tây mà còn bởi mối liên kết đặc biệt, chân thành đã tạo dựng với người hâm mộ Việt Nam. Người Việt xa xứ đã tìm thấy một vị trí trang trọng trong trái tim của tất cả chúng ta. Tuyển thủ Pearce đã không còn tồn tại nữa, giờ chỉ còn lại Luka Pekovic thôi. He said one day you'll leave this world beyond, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me